Lê Thư, người phụ nữ luôn tự vấn chính mình, liệu có xứng đáng được hạnh phúc sau một chuỗi những bất hạnh đã xảy ra trong quá khứ? Tôi thường có những giấc mơ, cứ ngỡ là thật. Còn những ký ức, đôi khi lại như mơ. Hôm nay con ngoan, mẹ mua quà cho con nha. Bé Bảo hôm nào cũng ngoan mà. Hôm nay mẹ lãnh lương phải không? Mẹ sẽ mua cho Bảo thì là nhiều quà ha. Con phải ngoan. Sau này không có mẹ, con phải biết nghe lời người lớn nha. Dạ. Con ngoan, mẹ đừng cứ khóc như hôm bữa nha mẹ. Những ký ức cứ ngỡ là mơ đó vẫn ám ảnh tôi. Mì gói, sting dâu, một sinh linh trong bụng. Nhưng tôi không thể ngừng chiến đấu. Đau tay quá mẹ ơi. Bảo nè, con phải nghe lời mấy sư cô nha. Dạ. Mấy sư cô á cũng thương Bảo giống như mẹ vậy á. Dạ. Chiều mẹ nhớ đón con nha mẹ, đừng có quên con ở trường giống như hôm bữa nữa nha. Bé nhớ đón con mà. Con cho mẹ nè. Mẹ phải ngoan nha. Đi. Qua sư cô đi con. Mẹ ơi. Mẹ. Mẹ đừng có chạy. Mẹ. Nhớ đón con nha mẹ. Đảo ký ức. Đảo ký ức rồi sẽ trở thành đảo địa ngục nếu ngày nào bạn cũng lôi vết thương cũ của mình ra ngắm nghía và cho đó là điều hiển nhiên.
Chào Lê Thư, cuối cùng là chúng ta đã ở đây. Đảo ký ức. Em có hay đi đảo không? Em ít đi đảo. Em có thích được đến một nơi mà không ai thấy mình muốn làm gì thì làm, mình chỉ có nghỉ ngơi, ngắm sóng biển, ăn trái cây tươi và uống một vài ly cocktail không? Dạ có. Tại sao em lại có quá nhiều chướng ngại để mình chưa bao giờ tự thưởng cho mình một cái kỳ nghỉ? Em nghĩ là em đang còn sợ á chị. Em sợ gì? Một phần là cái phán xét của người khác phải biết. Có ai phán xét gì em ở đây đâu. Thường là em nghĩ rằng nếu người ta phán xét, người ta sẽ phán xét điều gì ở em? Thường thì về cái gia đình mình. Gia đình em bị làm sao nè? Thường thì gia đình em có rất là nhiều chuyện. Gia đình nào không nhiều chuyện? Thôi đừng tưởng tượng nữa. Tại Họ cũng đang bận lo cho những gia đình không suôn sẻ của họ. Ít nhất là có một ngày hôm nay để mình không lo về hiện tại hay là tương lai. Để nếu có một cái gì đó cần lụm lặt lại, cần dắt nhau đi dạo thảnh thơi trên những nẻo đường của ký ức. Nhìn, không suy nghĩ gì hết. Nhưng mà nếu mà mình tả như vậy là mình đang đứng ở góc độ của những người đã ổn định, không có quá điều để lo lắng. Còn em nghĩ là Lê Thư nói như vậy là đứng ở góc độ của Lê Thư không có sự lựa chọn để thư giãn luôn. Tại vì bảnh mắt ra là con cái, một single mom, một người mẹ đơn thân không có đơn giản. Vậy thì cái hành trình đến đảo ký ức của em là để xóa một cái gì đó hay để gặp lại một cái gì đó một cách chi tiết? em nghĩ là em nên xóa đi á. Tại vì hiện tại thì em còn nhớ quá chi tiết, từng chi tiết nhỏ. Em tự nói bản thân em là em đã quên. Nhưng mà khi mà mở ra thì easy từng chữ, em không quên được một khoảnh khắc nào hết. Trong lá thư em viết rất là dài đó Thư, rất là chi tiết, thậm chí là lá thư của em dài gấp 10 lần so với những lá thư rất là đơn giản khác. Em tả trong lá thư những cái chi tiết từ việc em muốn uống sting dâu mà chồng em vô tâm nên em một mình em phải lo lắng về kinh tế, em không đủ tiền để mua, em phải chia cái sting dâu đó làm hai, hôm nay uống rồi ngày mai uống tiếp. Sau đó là một cái tô mì em phải mượn bạn để mà em lấy gói mì đó em pha loãng ra rồi húp nước để cho đỡ đói trong thời gian mang bầu. Cái đường bờ đê nó rất là trơn trượt và em chạy theo anh ơi đừng có bỏ em, và em té lên té xuống trên ruộng đó trong một ngày mưa rất to mà anh vẫn dứt áo ra đi. Em tả luôn cả cái cảnh mà đứng sau vườn anh đang nói chuyện với bồ cũ. Em vẫn nhẹ nhàng hỏi là anh ơi ai vậy, mà bị sáng cho vài bạt tay, sau đó bị bật loa lớn lên cho cả nhà cùng nghe là tôi chính là vợ của anh ấy đây. Tại sao những cái chi tiết đó lại ám ảnh đến em tận bây giờ với một người quá phụ bạc như vậy? Có lẽ là em thương người đó nhiều quá. Em thương nhiều á, nhiều lúc em quên gọi bản thân em không có chăm sóc mình, không có nghĩ cho mình hết, chỉ toàn tâm là thương cho người đó. Nên cái lúc mà người đó phản bội em thì em vẫn không có tin. Em vẫn tin là người đó vẫn thay đổi để ở lại với em, hoặc là em sẽ thay đổi cái trung thủy của em để níu kéo cái người đó lại. Nhưng mà em nghĩ cái đó là em sai. Ngay cả khi người đó khiến em suy nghĩ quá nhiều và làm cho đôi mắt của em bị lệch sang một bên, em vẫn nghĩ rằng họ rất xứng đáng để em chào đón quay trở về. Hiện tại thì hết rồi chị. Từ khi nào mà em nhận ra điều đó vậy? Từ lúc mà em vượt qua được cái sự cố về con mắt của mình là em nghĩ những cái đó nó không có đáng, với những thứ mà không có xứng đáng gì hết mà em vẫn nhắm. Chồng em không phải là trường hợp không xứng đáng duy nhất mà em đã từng lao vào. Em còn gặp những trường hợp tương tự nào khiến em đau lòng không? Từ bất cứ một người nào khác ngoài chồng. Gia đình em từ hồi nhỏ thì em phải chứng kiến những cái cảnh mà bạo lực gia đình đó chị. Thì đó là cái khoảng thời gian mà nó ám ảnh em biết tới khi lúc lớn. Và em tìm ngay một người chồng lý tưởng. Em cũng nghĩ đó là người thương em. Nhưng mà trong tiềm thức với những cái mà em đã nhìn thấy trong gia đình em, nó sẽ dẫn dắt em đi tìm đúng một người chồng sẽ mang lại cho em một cái gia đình giống y chang như vậy. Tại vì em thấy gần gũi, tại vì em thấy thân thuộc. Và bất cứ cái gì thuộc về gia đình mình, dẫu đó là cái mùi khê của cơm ở dưới bếp, nếu mẹ là người thường xuyên nấu cơm khê, cơm khét, từ lúc nào nó sẽ trở thành một cái mùi thơm đối với mình.
Nó sẽ trở thành một cái gì đó mình ràng buộc, mình thuộc về, gắn bó và gần gũi. Và em đã tìm cho một người chồng như vậy. Và sau khi chồng em ra đi, cách mọi người xung quanh đối xử với em như thế nào? Em có yêu cuộc tình nào khác không? Mọi người thì vẫn phản xét em, kiểu như là mình là một người single mom ấy. Nhiều lúc em tự nghĩ là em không suy nghĩ tới suy nghĩ của người khác, nhưng mà thực ra chỉ bản thân em đã suy nghĩ tới cái suy nghĩ của người khác, nên em bị sợ. Em bị sợ ngay cái khoảnh khắc đó. Tới hiện tại em bị mắc một cái bệnh, em nghĩ em mắc một cái bệnh, không dám mở lòng mình ra, cũng không dám đi tới một bước nào hết, không có dám cho mình yêu thương hay là hưởng thụ bất cứ một cái gì mà một người thương khác, thì em lại không dám. Không dám. Chữ này lặp đi lặp lại nãy giờ khá nhiều Trinh hả? Không dám nói lớn. Bạn không dám buông cả ly rượu trên tay mình ra. Em luôn đặt em ở trong một tình trạng co rút sợ hãi. Không dám. Khi nào người ta sẽ nói chữ không dám? Em nghĩ khi họ nghĩ rằng họ không xứng. Giống như em bước vào một bữa tiệc sang trọng những ngày đầu em làm chương trình á, em không dám lấy ly rượu, em không dám nói chuyện với các chị lớn hơn. Em sợ các chị nói là em cố gắng tiếp cận, trong khi tri thức em không đủ. Các chị sẽ nói là con bé này miệng còn hôi sữa mà, tại sao lại dám nói chuyện ngang hàng với các chị. Vậy phải chăng là cái bầu không khí của Lê Thư đang chia sẻ, bạn cho rằng nó chỉ có bao nhiêu đó ở trong căn phòng của mình, bao nhiêu đó với những cái nỗi khổ đó, mà lẽ ra nếu mình mở lòng hơn, mình sẽ có được những cái nguồn năng lượng mới không? Thường thì những cái vấn đề của bạn bè hay người thân của em, hay là những người mà người ta mến em có thể giải quyết giúp người ta, kiểu như là thống não người ta được. Còn quay ngược lại em thì em không hề, em có rút lại một cục cái đó. Em tự biết là mình không nên đặt cái suy nghĩ của người khác vào bản thân mình, đừng có phán xét mình. Nhưng mà ngược lại, em chỉ làm ngược lại, là em phán xét bản thân mình trước cái suy nghĩ của người khác luôn. Cô này một mình cô chơi game của cô hay lắm. Cổ vừa là thẩm phán, cổ vừa là bị cáo. Tôi tuyên án bị cáo trọn đời không xứng đáng với những chuyến đi nghỉ. Thì bị cáo phạm nhân run rẩy. Dạ, rồi, lỗi tại em. Từ này trở về sau em sẽ không dám nghỉ ngơi tịnh dưỡng, em sẽ không dám hưởng thụ, sẽ không dám vui vẻ vì em không xứng đáng, vì em có lỗi. Em vừa là thẩm phán và em thay cho mọi người, em nói em sợ mọi người đánh giá. Mọi người chưa kịp đánh giá. Thì những lời âm tiếng ve gần em sẽ có người nói ra kẻ nói vào, nhưng thật sự không ai bận tâm đến như vậy. Cái người mà hay chơi trò chơi tâm lý là vừa làm thẩm phán vừa làm tội nhân á, theo chị thấy là trong tâm lý họ có một sự kiêu ngạo nhất định nha. Không ai phạm tội bằng tôi, không ai khổ bằng tôi. Bi kịch tôi đi qua là khủng khiếp nhất. Tại vì cuộc đời em có đi đến cái tình huống này đâu có thể do một mình em tạo nên được. Đằng này em quy tất cả mọi tội tình lên chính mình, lên chính cái thân thể bé bỏng ngồi trước mặt chị đây. Mày có tội, mày có tội, mày có tội. Tất cả những bất hạnh này là từ mình mà ra, mình không xứng đáng với những điều tốt đẹp. Em đâu có tài ba đến mức có thể tự đạo diễn cuộc đời mình để trở nên bất hạnh đến như thế. Cái đảo ký ức của bạn này nè, nó có nhiều chuyện bi thương quá. Bạn không nỡ rời bỏ nó. Bạn đang thật sự bằng một cách nào đó, trong dấu ngoặc kép nhé, đang tận hưởng những ký ức bi thương. Thư từ chối luôn cái việc là quên nó đi. Mỗi ngày em tập luyện cho mình sống lại nó thêm một lần nữa. Em nhớ từng chi tiết, em nhớ rất kỹ. Và khi mà mình nhớ đến ký ức là mình sống lại nó một lần nữa. Khi mình đi đến đảo ký ức là mình quay về sống lại cái đoạn đời đó một lần nữa. Anh ta chọn bỏ em có một lần, em chọn cho anh ta bỏ em rất nhiều lần sau đó, bằng cách cứ ôn đi ôn lại, ôn đi ôn lại. Em không biết là em nhớ hay em quên, hay là do em bị ám ảnh bởi cái đó, hay là do em cố chấp nhớ lại những cái đó. Kiểu như em bị ghiền luôn cái đó chị. Em bị ghiền luôn những khoảnh khắc đó. Một chút hưng phấn khi thấy là một drama như vậy mà mình cũng đã đi qua. Dạ, mình rồi. quả thật là một nữ chính
trong một cái trường đoạn mà quá nhiều những cái căng thẳng mà chưa chắc những người phụ nữ khác có thể chịu được. Mà em có biết nó nguy hiểm chừng nào không? Có một người bạn anh ta nói là chỉ vì một cái tổn thương của tâm lý tinh thần thôi, nó gây ra một cái vết thương thật ở trong dạ dày. Thật sự là đã bị loét dạ dày 1 tháng sau đó, vì lúc nào cũng âu lo suy nghĩ về cái mối tình đó. Và em có nghĩ là cái việc mà em ôm đi ôm lại một cái địa ngục nhỏ nhỏ mà em tự xây cho mình đó, để lấy cái khoái cảm, nó tạo nên những cái thương tổn trên cơ thể của mình không? Em nghĩ là có. Khẳng định là đó là một cái bệnh của em rồi. Có lẽ sau này thì em không biết là em quên hết được không, nhưng mà hiện tại thì không chị. Là không thể hay không muốn? Em không thể. Có nhiều người khi họ đi qua cái bi kịch cực kỳ lớn trong cuộc đời của họ, nó lớn hơn tất cả mọi niềm vui từng có, nó trở thành ý nghĩa duy nhất của đời sống người ta. Tâm lý tội phạm mà em tự khoác lên cho mình, em có lỗi, em có lỗi, em có lỗi, em xứng đáng bị bất hạnh. Em lớn lên trong một gia đình bất hạnh thì em chỉ có nước đâm đầu vào một gia đình bất hạnh mà thôi. Cái vị thẩm phán trong em nói Thư phải chịu trừng phạt, vậy thì em đi tìm kẻ trừng phạt. Và bất kỳ kẻ nào trừng phạt em, bất kỳ ký ức nào làm em đau đớn nhất, em cảm thấy hài lòng và thỏa mãn với ký ức đó. Đúng, vì nó phải xảy ra như vậy. Thư phải bị trừng phạt, phải bị phản bội, phải bị phũ phàng, phải chạy theo sấp ngửa một người không xứng đáng. Trừng phạt tôi nữa đi vì tôi xứng đáng bị như vậy. Chị tưởng tượng rằng là nếu trao cho em một bó hoa, nếu trao cho em một vòng tay, nếu mời em ngồi xuống ngơi nghỉ, chắc em sẽ lúng túng lắm, vì em không quen với những điều đó. Em có thích khi được chiều chuộng không? Kể cho chị nghe một kỷ niệm nào đó gần đây mà em từng được cảm thấy mình chiều chuộng thật là xứng đáng. Em chỉ cộng vì mẹ em. Cảm giác mẹ em luôn là người không bao giờ bỏ rơi em ấy. Những cái gì mà em thích ăn, em không cần nói nữa, mẹ cũng hiểu, rồi mẹ cũng gửi cho em liền. Đó là cảm giác mà em có thể sung sướng và hạnh phúc. Mà lúc mà em nhìn được á, là em cứ xoay vòng trong phòng ấy, kiểu cảm giác mà sướng, sống bên như một đứa con nít, xong cứ xoay vòng. Em thích. Xoay vòng như ballet đúng không? Dạ đúng rồi. Tại vì mẹ mới gửi cho thùng cá kho. Kể chị nghe về chồng em. Bạn ấy có từng làm điều gì cho em vui sướng, em hạnh phúc khi yêu nhau? Bạn ấy đã săn sóc em như thế nào? Chỉ có một lần là bạn đó nấu cho em một nồi củ quả kho chay. Tại vì em thường ăn chay. Giống như là ghim á chị. Dạ. Mỗi lần nấu cái món đó là em khoái. Để em cười. Chỉ có vậy thôi. Ký ức của bạn gắn rất nhiều với ẩm thực nha. Gắn rất nhiều với đồ ăn. Ai thương cái cho cổ ăn đúng ý cổ là cổ khoái à. Thì anh có biết điều đó không? Có phải là vì vậy mà anh hay nấu cho em món đó không? Giờ chị nấu được 1-2 lần. Những khi được như vậy á, em có xoay vòng vòng không? Thì em vui, em cười. Em có ngại ngần khi thể hiện ra rằng là em hài lòng với điều đó? Dạ có. Em không dám làm phiền cảm xúc của ai hết. Ngay cả bạn bè hay người thân, ba mẹ. Em chỉ đúng nghĩa là đóng cửa phòng lại, từ nghe nhạc, rồi từ làm mình vui, rồi từ an ủi mình. Chứ em không bao giờ gọi điện là mẹ ơi con nào buồn. Dường như là cũng tầm 7 năm. Hồi xưa thì bất cứ một cái gì em cũng kể với mẹ. Mẹ như là một người bạn của em vậy đó. Em quen ai, rồi người đó sao, nói em cái gì em cũng kể, không hề giấu một cái gì. Nhưng mà từ lúc mà em gặp cái chuyện sự cố thì em không nói cái gì nữa. Cái hòn đảo ký ức này vị du khách ngày hôm nay chia sẻ với mình đó Trinh, nó không chỉ bi thương, mà trước đây nó chỉ có một người được phép lui tới, đó là mẹ. Sau mẹ, bạn không còn chào đón ai đến hòn đảo đó nữa.
Mà ngay cả khi mà mẹ bạn đến cái hòn đảo đó, bước chân vào cuộc đời, bạn cũng khoanh vùng. Mẹ chỉ được nhìn thấy những lúc con nghiêm túc và vững vàng thôi nha. Còn những đoạn mà con sống hồn nhiên với cảm xúc, con mong manh, con nhảy nhót, con la hét, con thích được mẹ nấu ăn, con thích được yêu chiều chăm sóc như con xứng đáng được nhận, em không để cho ai nhìn thấy cái góc độ đó của em. Cái năng lượng mà chị cảm nhận được từ em khi mà chị mới gặp em, sẽ ngồi một góc, em sẽ không dám làm phiền ai, em sẽ rụt rè trong cả lời chào, em sẽ không mạnh dạn tiếp cận, và em sẽ không mang nụ cười ra tiếp cận như thể em không xứng đáng cả với nụ cười nữa. Vậy em quyết định là đi hành trình này để làm gì? Lúc em bắt đầu tới đây thì lúc đó em quyết định là nhìn lại, lấy cái đó là động lực để mình yêu thương mình, phát triển hơn, chứ không phải là mình hành hạ bản thân mình những cái ngày vừa qua nữa. Thật sự khi mà nhìn thấy Thư đến đây á, chị cũng thấy hạnh phúc một phần. Hạnh phúc không phải vì câu chuyện bạn kể cho em đâu nha, không có tìm được cái gì hạnh phúc ở trong cái hòn đảo u ám đó hết. Nhưng so với cái lần đầu tiên mà chị gặp Thư, chị đã tưởng tượng một người mẹ rất là đau khổ sập sệt với chiếc áo không lành lặn. Nhưng bây giờ khi mà chị gặp Thư như thế này, một chiếc áo xinh xắn, một đôi chân nõn nà, một đôi giày vừa vặn sạch sẽ, một bộ móng tay hồng, một mái tóc được uốn gọn gàng, gương mặt trang điểm nhẹ nhàng nhưng vẫn lộ rõ một làn da khỏe mạnh, một đôi môi hồng, một cái chân mày tỉ tót đàng hoàng. Em cảm thấy yên tâm mà chị. Em thấy bạn có đặt lòng vào trong bản thân, chăm sóc những thứ bên ngoài. Còn những chuyện ở bên trong nội tâm có thể là mình dần dần mình cải thiện được, đúng không? Không có đang bão tố, nó đi vào bão hòa rồi. Nó đi vào bão hòa, do đó mà thời gian gần đây bạn sẽ thấy êm đềm hơn. Khi nhắc lại những cái kỷ niệm đó, em đã tập cho bản thân mình quen mất rồi. Chúng ta chỉ có một hành trình ngắn ngủi với nhau trên đảo ký ức. Nhưng nếu em rời hòn đảo này đi, chị Miu sẽ muốn gửi cho em một cái lời nhắc cầm chừng em á. Đừng cho phép mình quen với điều đó. Đừng cho những suy nghĩ về một ký ức bị ngược đãi, tàn tệ, mà nó có thể trở nên quen thuộc dễ dàng. Mỗi khi em nhớ lại cái ký ức đó, chắc chắn rằng là khi một cái chuyện khủng khiếp như vậy xảy ra với bất kỳ ai, ta không dễ dàng quên đi được. Chắc chắn chúng ta sẽ nhớ từng chi tiết. Nhưng mỗi khi trí óc của em buộc em phải nhớ lại điều đó, thì cũng nhớ luôn giùm chị một điều rằng là điều này sẽ không được phép xảy ra. Cái điều đã từng xảy ra trong cuộc đời mình nó phi lý, nó ngạo ngược đến mức không thể chấp nhận được. Phải biết nổi giận. Trong em có một cái trạng huống, nãy giờ em kể cho chị nghe nhiều trạng huống. Em có vui, em có thích được chiều chuộng, em có buồn, em có sầu, em có thắc mắc, em có tự buộc tội, em có hối hận. Nhưng em chưa có cơn giận dữ. Mà chị tìm thấy chỉ có cơn giận dữ mới khiến một cô gái đã đi qua câu chuyện như em có thể sống tiếp một cuộc đời lành mạnh và an ổn cho chính bản thân mình, mới bảo vệ mình khỏi những cái bẫy mà em đã gặp, bảo vệ khỏi nỗi bất hạnh, bảo vệ khỏi những cơn khóc triền miên, bảo vệ cho cái gia đình bé bé mà em đang chịu trách nhiệm. Em phải có một cơn giận dữ cần thiết. Người giận dữ là người có quyền kháng cáo, không, tôi không có lỗi, xử tệ với tôi đến đó là đủ rồi. Thường trong các talk show không có ai đi bày nhau là hãy nuôi sự giận dữ. Nhưng mà không hiểu sao chị tha thiết muốn vị du khách này. Em thích phim Angry Birds mà nên chị thoải mái. Nuôi cái sự giận dữ ở bên trong mình. Sự giận dữ công chính, cần thiết. Tại vì nếu em không giận dữ, em sẽ quen thuộc với việc bị ngược đãi. Thậm chí em đã phát hiện ra là mình bị nghiện những ký ức bị ngược đãi. Và nếu không cẩn thận, nếu có một khi nào đó có một ai vung tay ngược đãi với em có thể đau đớn mà khóc lóc ngay lúc đó, nhưng em sẽ trong vô thức quay lại với anh ta. No. Người giận dữ sẽ học thuộc lòng 3 chữ How dare you. Sao mà bạn dám làm cái điều này với tôi vậy? Tôi không đáng bị như thế này. Đừng hòng, đi chỗ khác đi. Tôi rất yêu anh, nhưng tôi không chấp nhận cuộc sống này. Chị tin rằng là cái ngày mà em làm hòa với ký ức của mình, đó là cái ngày em cho cơn giận đó được một lần. Đừng sợ hãi, người ta sẽ nhìn vào, người ta sẽ đánh giá đàn bà con gái gì mà dữ vậy. Dẫu đó là đấm vào tường, hét lên giữa đường,
bất kể, chị tin rằng đó sẽ là cái ngày em giải phóng được những cái độc tố mà quá khứ đã để lại bên trong con người em. Không mấy lát nữa ra ngoài biển nè, chỗ mà đưa du thuyền ra xa lúc đi về đó, đứng ở chỗ nào không ai nghe la lên: tôi không có đáng bị như vậy. How dare Đừng you. hòng, không Đừng một hòng lần hiếp nào nữa, nha. biết chưa? Đây sẽ có trái dưa hấu rất là dễ thương. Ta-da! 2 mảnh dưa hấu. Ôi, dễ thương Dạ, vậy. mình lạc lên hoang đảo mình phải có dưa hấu chứ, đúng không? Irin, thương hiệu trang sức cao cấp đến từ Nhật Bản này, đã muốn gửi gắm một cái thông điệp ngầm cho Thư. Dù ở đảo này tôi ổn, nhưng sẽ ổn hơn nếu như mọi người tìm thấy tôi và đón tôi trở về với đất liền. Em có sẵn sàng về lại đất liền không? Vậy thì hãy đón nhận món quà này từ Irin nhé. Em cảm ơn chị và Erin rất nhiều. Còn Cảm nữa ơn chưa chị hết yêu đâu rất nha. nhiều. Và đây là một món quà nho nhỏ từ cỏ mềm Home Lab, nơi đã tạo ra rất nhiều những sản phẩm homemade tự tay mình làm thôi. Những cái trị liệu, những cái liệu trình mà họ thư giãn nhất. Họ từ những cái thứ mà nghĩ rằng không còn sử dụng được nhiều, nhưng nó thành những lọ tẩy tế bào chết, cà phê. Và tuy nó nhỏ bé, nhưng cái cảm giác mà mình chạm nó vào da thịt đó, để thấy mình da thịt còn sống, nó mịn ghê. Cái tuổi thanh xuân của mình da còn săn quá, tự nhiên tắm xong thơm ghê, mình cũng muốn ôm mình một cái, đi ngủ đắp cái mền cho ấm á. Một chút giận dữ, thêm một chút mềm mại và yêu thương bản thân sẽ tuyệt vời. Gửi tặng em. Em cảm từ ơn cỏ chị. mềm Home Lab. Em cảm ơn chị và Trinh Ti rất nhiều. Em hy vọng lên sau em quay trở lại đảo. Không có bay trở lại đảo nha. Không, em quay lại để em làm sinh tố cho mọi người uống. Đi lên chính xác. Sinh tố tươi mát hơn chứ. Có chút cay cay của bác Hà. Em giỏi làm sinh tố đúng không? Dạ, em làm theo cái sở thích của mọi người. Nhưng chị muốn hỏi du khách của mình lần cuối để chị an tâm. Em nghĩ như thế nào về cái điều chị nói với em về những cơn giận dữ? Em dám bộc lộ nó ra không? Nếu gặp anh ta một lần nữa. Em dám bộc lộ nó ra không? Nếu gặp một người định đối xử với em như thế một lần nữa. Dạ có. Em sẽ làm gì? Nếu anh ta ngồi phía bên kia ống kính, em dám hét lên không? Dạ có. Em sẽ hét gì với anh? Biến ra khỏi cuộc đời tôi. Lớn lên! Biến ra khỏi cuộc đời của tôi. Biến đi, lớn lên, hét Biến, lên. hãy biến đi, biến mãi mãi. Người ta dịu dàng nhẹ nhàng như thế đáng yêu rồi. Không, em phải Không phải như vậy. Tại em chưa bao giờ dám như vậy. Sự dịu dàng nó sẽ, nếu quá thừa thãi nó sẽ thành sự thảm hại. Em định áp vô thêm một vấn đề. Giận dữ là phải hít vào tất cả những cái tiêu cực mà mình đã được nhận, những cái lúc mà mình bị phản bội, Và những cái tô mì mình trả ăn. lại một lần Cả mê cuối vô cùng và cô. cho tất cả. Và nếu chị vẫn thường xuyên nói với tất cả những ai đến đây thăm chị rằng là cuộc đời như một tấm gương soi trung thực, cau có với nó thì nó sẽ cau có lại với em. Nhưng nếu em mang một bộ dạng xứng đáng bị ngược đãi như thế này, nó sẽ hành xử với em như một kẻ đáng thương. Hãy là kẻ đáng trọng, đừng làm kẻ đáng thương. Ok. Em cảm ơn chương trình, cảm ơn chị Miu và chị Trinh rất là nhiều. Cảm ơn em. Du thuyền để ngoài kia. Dạ. Bye bye. Dạ, bye. Đi về may mắn. Đảo ký ức. Chào mừng Lê Thư đã quay trở lại từ đảo ký ức của mình. Và tôi ngồi ở đây đồng hành cùng với các bạn. Tôi là chuyên gia tâm lý Tô Nhi A. Tôi có một quyển sổ ghi chép hành trình của các bạn. Và nó đủ để chúng tôi ghi nhận lại những cái điều rất là quan trọng mà bạn đã khám phá được ở trong đảo ký ức của mình cùng với những người đồng hành. Đó là chị Trác Thúy Miu, đó là bạn Liêu Hà Trinh. Cảm ơn Lê Thư với một cái sự chia sẻ bày biện một cách rất chi tiết câu chuyện của mình. Bạn không phải là nhân vật cá biệt. Những chấn thương mà bạn gặp là những chấn thương mà ở ngoài kia. Và thậm chí là với quý vị khán giả đang theo dõi đảo ký ức ngày hôm nay, chúng tôi tin rằng nó có trong trải nghiệm cuộc sống của mọi người. Tuy nhiên, một cái điều không may đối với Lê Thư là bạn đã gặp một cái loại chấn thương phức hợp. Nghĩa là nó không chỉ đến từ một sự kiện, nó cũng không phải đến trong một giai đoạn hay là một tình huống, mà bạn dồn dập bị đón nhận những trải nghiệm thực sự không tích cực. Mà ở đó cái tôi cá nhân của bạn đã không được chào đón trong các mối quan hệ. Trong 5 bậc nhu cầu của con người thì nhu cầu bậc 3, nhu cầu bậc 4 là nhu cầu tôi muốn được thuộc về một mối quan hệ nào đấy,
và tôi được tôn trọng trong cái mối quan hệ đấy vốn là những cái nhu cầu rất là ổn định. Và những nhu cầu ổn định này không cam tâm để chấp nhận một cái điều rằng là mình không phải là người được ưu tiên. Chính điều này nó tạo ra hàng loạt những cái biến cố, nó tạo ra hàng loạt những cái trải nghiệm không vui vẻ và thực sự là bi kịch đối với cuộc đời của bạn. Cái nhu cầu muốn được quan tâm, muốn được đón nhận, nó thúc đẩy bạn tìm đến với mọi người. Nó thúc đẩy bạn cố gắng níu giữ những cái mối quan hệ mặc dù nó đã rất là độc hại rồi, nó rất là toxic rồi, nhưng mà bạn không có cam tâm buông bỏ, bởi vì đơn giản là tôi muốn được quan tâm. Nhưng song hành với một cái mong cầu được quan tâm thì bạn lại có một cái niềm tin đối với bản thân mình rằng mình không phải là đối tượng ưu tiên. Và từ đó khái quát lên thành tâm thế của một cái người xem mình là nạn nhân của cuộc đời. Và khi bạn có một cái niềm tin rằng mình là nạn nhân của cuộc đời thì rủi thay bạn đi tìm kiếm hàng loạt các cái trải nghiệm, và bạn ưu tiên cho những cái trải nghiệm để khẳng định rằng cái niềm tin của mình là một niềm tin đúng đắn. Thì bạn trở thành một cái công cụ để người khác trút giận, bạn trở thành một cái điều mà người khác xem bạn như một cái phương tiện để họ có thể làm cho cuộc đời của họ trở nên thoải mái hơn, dễ chịu hơn. Khi chúng ta vẫn còn những cái tâm thức mang tính cổ hủ, khi chúng ta vẫn còn những cái sự ưu tiên trong những cái mối quan hệ một cách rất là vô căn cứ, giải pháp nào sẽ dành cho Lê Thư? Thực ra ngày hôm nay bạn tìm đến với Đảo Ký Ức đã là một giải pháp. Thực tế chúng ta chỉ có thể tin rằng là bản thân mình có giá trị khi mình được làm một cái điều gì đó và mình nhìn thấy cái giá trị đó một cách rất là cụ thể. Tôi làm việc và có thu nhập nè, tôi có một cái mối quan hệ để ở đó tôi được thể hiện bản thân mình nè, tôi được vui cái niềm vui của tôi được chia sẻ cái hứng thú của mình, bày biện ra một cái sự kiện nào đó và tôi có thể kiểm soát cái sự kiện đó từ đầu đến cuối để có thể thấy được một cái thành quả cuối cùng. Tất cả những cái điều này là những cái chất liệu vô cùng quan trọng để Thư có thể tìm thấy chính mình, tìm thấy cái sự tự hào của bản thân mình. Song song đó là việc mà bạn sẽ tìm kiếm đến những cái không gian mới, đến những cái mối quan hệ mới, đến những cái trải nghiệm mới mà ở đó nó đủ sức để làm cho bạn trở nên bận rộn hơn. Và khi mà chúng ta đủ bận rộn với thực tế thì quá khứ mới có thể ngủ yên. Đảo Ký Ức chỉ có thể không bị xới tung lên, không bị đào bới lên, không bị xăm soi từng cm khi mà bạn đang dành cái thời gian đó cho cái hòn đảo thực tại của mình, cho cái hành trình thực tại của mình dồn sức để bước đi trên con đường mà giúp mình tiến về phía trước chứ không đi ngược về phía sau. Như vậy thì ngày hôm nay bạn đến với chúng tôi đã là một cái trải nghiệm thuộc nhóm chữa lành. Bạn gặp gỡ những người mới, bạn dám trò chuyện, bạn dám bày biện cái chất liệu cuộc sống của mình ra. Và một ngày 24 giờ thì rõ ràng đang có rất nhiều việc tích cực đang chờ đợi bạn thao tác. Và khi mà chúng ta thao tác cái điều đó, chúng ta tạo ra những cái giá trị trong tương lai thì nó cũng đủ sức để có thể tạo ra một cái bức rèm và giúp cho bạn cất giấu cũng như là xếp lại ngay ngắn gọn gàng những cái trải nghiệm không vui trong quá khứ. Cảm ơn Lê Thư vì đã đến đây và cảm ơn quý vị khán giả vì mọi người đã chọn Đảo Ký Ức để đồng hành.